Xin chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ cách nấu sữa đậu nành bằng máy làm sữa hạt không cần lọc bã chỉ trong vòng 25 phút. Và bật mí bí quyết làm sao để khi nấu sữa đậu nành được thơm ngon, sánh mịn, ngậy béo và giữ nguyên giá trị dinh dưỡng trong sữa. Đặc biệt là mùi sữa rất là thơm ngon và không bị ngấy mùi đậu. Mỗi ngày một ly sữa đậu nành sẽ giúp bạn phòng chống lão hóa, bệnh tiểu đường và bệnh cao huyết áp, đẹp dáng, trắng da. Với nhiều công dụng như thế, chúng ta cùng bắt tay đi nấu sữa nhé. Phần nguyên liệu chúng ta cần chuẩn bị 60g hạt đậu nành, 40g đường phèn, lá dứa và một ít muối. Bây giờ mình sẽ mang đậu đi rửa sạch nhé các bạn. Bên trong sữa đậu nành có chứa lượng lớn hàm lượng vitamin A, B1, B2 và 40% protein thực vật, rất tốt cho sức khỏe. Có khả năng ngăn ngừa được bệnh loãng xương mà người lớn tuổi thường mắc phải, cũng như cải thiện tình trạng tim mạch tốt hơn. Sau khi đã rửa sạch đậu nành, chúng ta sẽ đem đậu ngâm trong nước sạch từ 8 đến 12 tiếng. Các bạn nên ngâm trong tủ lạnh để ngăn mát qua đêm. Nếu các bạn ngâm ở phía bên ngoài thì sau 3 tiếng chúng ta nên thay nước ngâm một lần. Điều này tránh cho đậu nành không bị lên men. Việc ngâm đậu trước khi sử dụng sẽ có tác dụng làm giảm tannin, loại bỏ hoặc làm giảm axit phytic, phá vỡ gluten và làm cho quá trình tiêu hóa dễ dàng hơn, trung hòa các chất ức chế enzyme. Sau khi ngâm đậu nành qua đêm, chúng ta mang đậu nành ra rửa sạch và bóc hết phần vỏ lụa của đậu nành. Theo các chuyên gia, trong vỏ đậu nành có chứa những chất đường mà cơ thể không hấp thụ được. Nếu ăn nhiều hạt đậu nành còn vỏ sẽ gây đầy bụng, khó tiêu. Hơn nữa, nấu sữa đậu nành mà để nguyên vỏ có thể làm ảnh hưởng đến hương vị của sữa, làm sữa sẽ bị chát, không được ngon. Vì vậy, khi làm sữa đậu nành, bạn nên loại bỏ hết vỏ bên ngoài. Đậu nành khi ngâm qua đêm khoảng 10 tiếng sẽ rất dễ bóc vỏ. Lúc này hạt đã mềm, mình dùng tay miết nhẹ hạt sẽ bung vỏ ra. Sau đó mình sẽ đãi lượt bỏ hết cái phần vỏ đi. Chúng ta làm vài lần như vậy thì phần vỏ đậu nành sẽ hết đó các bạn. Thỉnh thoảng còn sót lại vài hạt đậu nành chưa bóc vỏ thì cũng không sao các bạn. Tỷ lệ bóc vỏ khoảng 80 đến 90% là cũng ổn rồi các bạn. Hầu như mọi người đều cho rằng nguồn protein mà cơ thể cần tập trung ở các loại thức ăn đến từ động vật như thịt gà, bò, hải sản. Tuy nhiên, thực vật cũng là nguồn protein dinh dưỡng, điển hình là đậu nành, giúp đảm bảo được lượng calo cần thiết cho cơ thể, tránh được sự dư thừa năng lượng, giúp giảm cân và tránh tích lũy năng lượng gây béo phì. Mình đãi sạch vỏ rồi, bây giờ mình cho phần đậu nành vào máy nhé các bạn. Chắc hẳn nhiều bạn sẽ nghĩ rằng làm sữa đậu nành bằng máy làm sữa hạt có vẻ không khác máy xay sinh tố nhiều. Tuy nhiên, điểm khác biệt ở chỗ máy làm sữa hạt sẽ xay hỗn hợp rất mịn và nhuyễn, ít hao nguyên liệu và tiết kiệm thời gian. Bây giờ mình cho 1 lít nước vào cối. Ngày nay, nhiều gia đình lựa chọn sữa đậu nành là thức uống cho bữa sáng. Nó không chỉ thơm ngon mà còn có thể thực hiện ngay tại nhà. Trong đó, cách nấu sữa đậu nành đơn giản nhất là nấu bằng máy làm sữa hạt. Mình sẽ cho khoảng 1/3 muỗng cà phê muối hồng vào trong cối. Muối giúp cho hương vị sữa thêm đậm đà hơn và giúp sữa được bảo quản lâu hơn. Chúng ta đậy nắp lại. Nắp có thiết kế rất khít và chống tràn nên các bạn hoàn toàn yên tâm nhé. Bây giờ mình sẽ chọn chức năng nấu. Mở máy sữa đậu nành. Máy sẽ nấu chín sữa đậu nành trong vòng 25 phút. Khác với máy xay sinh tố, máy có chế độ nấu bằng nhiệt nên có thể nấu chín thực phẩm vừa xay xong trực tiếp và không cần lọc qua rây. Lúc này bạn có thể đi làm công việc khác và không cần đứng canh nồi sữa như cách nấu kiểu truyền thống thông thường. Cối xay thủy tinh có dung tích 1,75 lít cùng cấu tạo 5 lớp, kết hợp với khả năng chịu lực và chịu nhiệt cao lên đến 300 độ C, giúp người dùng thoải mái sử dụng đun nấu mà không lo hư hại và biến chất thực phẩm, đảm bảo an toàn tuyệt đối. Ngoài ra, lưỡi dao 8 cánh inox 304 giúp xay nhuyễn các loại hạt, mang đến những ly sữa hạt thơm ngon, sánh mịn, dinh dưỡng, kết hợp cùng động cơ công suất 1000W với khả năng xay nhuyễn hơn 20% các máy thông thường, giúp bạn có những trải nghiệm tốt nhất khi sử dụng sản phẩm. Bên cạnh đó, sử dụng máy làm sữa hạt sẽ giữ nguyên hàm lượng chất xơ dồi dào trong hạt đậu nành. Đây là lựa chọn tối ưu hơn hẳn so với máy xay sinh tố cồng kềnh. Máy xay sinh tố sau khi xay còn phải lọc xác và bã đậu rất vất vả. Còn đối với máy làm sữa hạt hoàn toàn khắc phục được nhược điểm đó. Chỉ cần khoảng 25 phút máy tự nấu, chúng ta đã có những ly sữa thơm ngon bổ dưỡng và đảm bảo an toàn vệ sinh cho cả gia đình mình. Trong lúc chờ đợi để có được ly sữa đậu nành thơm ngon, bạn hoàn toàn có thể thoải mái nấu ăn, lau nhà, dọn dẹp mà không phải lo sữa sẽ bị tràn ra ngoài như khi đun trên các loại bếp thông thường. Bây giờ máy đã nấu xong rồi các bạn.
Mình sẽ mở nắp và cho phần lá dứa đã rửa sạch vào trong cối, sao cho phần lá dứa ngập trong sữa. Lá dứa sẽ giúp sữa đậu nành thơm ngon hơn. Mình tiếp tục đậy nắp lại và chọn chức năng hầm, để trong vòng khoảng 5 đến 7 phút cho lá dứa tỏa mùi thơm, và cũng giúp cho sữa đậu nành chín kỹ, ngậy béo và không còn mùi ngấy của đậu. Hầm bắt đầu. Các bạn nấu ở chế độ hầm khoảng 5 đến 7 phút là được nhé các bạn. Chúng ta sẽ gấp lá dứa ra. Nếu các bạn uống ngọt, các bạn có thể cho thêm đường ngay lúc này. Mình sẽ cho 40g đường phèn vào trong cối. Lúc này sữa còn nóng, các bạn chỉ cần khuấy một chút là đường sẽ tan hết. Nếu mình không cho thêm đường vào bước này thì khi uống mình sẽ cho thêm đường vào sau. Chúng ta có thể thay thế đường phèn bằng đường thốt nốt hoặc là trà lạc khô cũng rất ngon. Chẳng mấy chốc mẻ sữa đậu nành thơm ngon đã hoàn thành. Thành phẩm thu được có màu trắng ngà đẹp mắt. Mùi sữa đậu nành hòa quyện với lá dứa rất thơm. Sữa đậu nành nguyên chất thu được từ hạt đậu thơm ngon béo ngậy. Bây giờ chúng ta cùng thưởng thức những ly sữa đậu nành thơm ngon nhé. Sữa đậu nành có thể thưởng thức khi còn ấm hoặc là cho thêm đá cũng rất ngon. Mùi vị béo ngậy của đậu nành kết hợp với mùi thơm của lá dứa, sự ngọt thanh của đường phèn đã tạo nên hương vị vô cùng hoàn hảo, khiến ai thử cũng phải tấm tắc khen ngon. Sữa đậu nành sau khi để nguội có thể cho vào lọ thủy tinh sạch và bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Để giữ được hương vị thơm ngon nhất của sữa, chúng ta nên dùng hết trong khoảng từ 2 đến 3 ngày. Vì nếu để sữa trong ngăn mát tủ lạnh quá lâu, có thể làm thay đổi đến chất dinh dưỡng trong sữa, ảnh hưởng đến sức khỏe. Các bạn biết không, trước đây mình hay mua sữa hạt ở ngoài hàng. Tuy nhiên khi sữa hạt ngoài hàng mua về vẫn có mùi ngấy của đậu. Và sữa cũng không được thơm ngon sánh mịn như sữa đậu nành mình nấu bằng máy làm sữa hạt tại nhà. Điều tuyệt vời ở chiếc máy này mình nhận thấy là sữa tuy không lọc bã nhưng rất thơm ngon, mịn và không có cảm giác bột nhiều. Mỗi ngày làm sữa đậu nành từ máy làm sữa hạt sẽ tiết kiệm cho bạn một khoản chi phí. Bạn không phải đi mua chúng ngoài cửa hàng. Đồng thời sữa đậu nành hoàn toàn nguyên chất, không lo sợ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của gia đình bạn. Hy vọng với những chia sẻ trên, bạn sẽ có những mẻ sữa đậu nành thơm ngon bổ dưỡng cho gia đình của mình. Có điều gì chưa rõ, các bạn cứ để lại bình luận bên dưới, mình sẽ chia sẻ thêm nhé. Còn bây giờ mình xin tạm biệt các bạn. Các bạn đừng quên like, share và đăng ký kênh giúp kênh của mình ngày càng phát triển nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo.